Hello, chào các bạn. Ống thông hơi nó cũng quyết định một phần gọi là tăng bass cho loa. Thì đây hôm nay mình làm cái ống thông hơi như thế này, và cái ống thông hơi này là vào cái dạng tốt nhất trong các loại. Hello, chào mọi người. Đây là một thứ mà có thể nói là nó có thể ống thông hơi tốt nhất cho loa. Đây, và bạn lấy từ đây đến đây.